Bản tin ngày mùng 7 tháng 9, hơn 10.000 ca ra viện, ca mắc tăng tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương. Bộ Y tế cho biết, ngày mùng 7 tháng 9 cả nước ghi nhận 14.208 ca mắc mới COVID-19. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 7.310 trường hợp, Bình Dương 3.966 trường hợp. Tính chung trong cả nước tăng 1.716 ca so với ngày hôm qua. Tính từ 17 giờ ngày mùng 6 tháng 9 đến 17 giờ ngày mùng 7 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.208 ca nhiễm mới. Trong đó 15 ca nhập cảnh và 14.193 ca ghi nhận trong nước tại 40 tỉnh thành, với 8.161 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 7.310, Bình Dương 3.966, Đồng Nai 945, Long An 490, Kiên Giang 242, Tiền Giang 183, Quảng Bình 182, Tây Ninh 164, An Giang 87, Cần Thơ 74, Đồng Tháp 71, Khánh Hòa 61, Đắk Nông 51, Bình Phước 48, Bình Thuận 46, Quảng Ngãi 37, Hà Nội 36, Đà Nẵng 34, Bà Rịa, Vũng Tàu 31, Phú Yên 25, Nghệ An 18, Bình Định 11, Quảng Nam 10, Thừa Thiên Huế 9, Trà Vinh 8, Quảng Trị 8, Vĩnh Long 7, Thanh Hóa 7, Cà Mau 7, Sơn La 7, Bắc Ninh 4, Lạng Sơn 3, Bến Tre 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Lâm Đồng 1, Kon Tum 1, Hưng Yên 1, Bắc Giang 1, Ninh Thuận 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 1.716 ca, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 188 ca, Bình Dương tăng 1.772 ca, Đồng Nai tăng 74 ca, Long An giảm 367 ca, Kiên Giang tăng 41 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 550.996 ca nhiễm, đứng thứ 51 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 158 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 5.601 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 546.683 ca, trong đó có 308.936 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 9 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc có 8 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai, 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 265.846, Bình Dương 138.593, Đồng Nai 30.365, Long An 26.432. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.253 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 311.710 trường hợp. Trong các bệnh nhân đang điều trị, theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.369 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.015, thở oxy dòng cao HFNC 1.274, thở máy không xâm lấn 119, thở máy xâm lấn 926, ECMO 35. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 316 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 253, Bình Dương 40, Long An 7, Tiền Giang 7, Khánh Hòa 2, Đà Nẵng 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Đồng Tháp 1, Phú Yên 2. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 13.701 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 22.675.644 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 19.231.238 liều, tiêm mũi 2 là 3.444.406 liều. Về diễn biến dịch tại Hà Nội, địa phương này đã quyết định từ ngày mùng 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9, xét nghiệm diện rộng thần tốc 100% người dân trên toàn bộ địa bàn thành phố để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng. Đồng thời sẽ hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng COVID-19 cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn trước ngày 15 tháng 9 trên cơ sở số vaccine được phân bổ. Hà Nội sẽ tổ chức tiêm vào buổi tối, mở thêm điểm tiêm tại nhà văn hóa, trường học. Trước khi tiêm, tất cả các trường hợp phải test nhanh COVID-19 để sàng lọc, phát hiện sớm F0 trong cộng đồng.